cho nó nằm nó bị hư cái này nè. Chừng nào mệt nghỉ à. Sàm vlog mà. Rồi cái gậy. Chào anh em ơi, chào anh em. Chào anh ơi. Đang chạy các bạn ơi. Chạy chùa quá. Chạy chùa các bạn ơi. Có chùa luôn. Chùa. Đâu có hai thằng kia chạy nước miếng lại không? Xà non cái gì vậy? Xà non mấy chua. Chứ không đi ra lộ luôn rồi đó. Ở dưới này thích thì làm, thích thì nghỉ. Cái đó là cái gì ạ? Kẹp vô cắt lực luôn hả? Bình thường. Ghen chứ không chửi nhà mẹ gì, sợ gì.
Cây kia này bị gãy như vậy. Tới đâu? Hoàng Phúc hả?
có nhiêu từng nhiêu số rồi hết ra hết số luôn.